Hướng dẫn chúng ta xuất bản vẽ 2D từ file 3D. Chúng ta muốn xuất mặt đứng, mặt bên từ file 3D này qua kết. Như bản vẽ mặt đứng này. Mặt bằng mái. Chúng ta thực hiện các bước sau. Ta chọn Version. Chọn tiếp Camera. Chọn Parallel Projection. Ta chọn File. Ta chọn Export. Ta chọn 2D Graphics. Ta chọn đường dẫn lưu file. Ta nhập tên lưu file. Ta chọn kiểu file AutoCAD. Ta nhấn Export. Đây là file CAD vừa mới xuất xong. Ta nhấn mở file. Đây là mặt đứng xuất ra từ file 3D. Rất nhanh chóng, chúng ta có thể sử dụng được luôn. Nếu quá trình xuất file có các nét trùng nhau, ta sử dụng lệnh Overkill. Ta làm tư tượng cho mặt đứng bên phải. Ta chọn dài. Ta chọn Camera, chọn Parallel Projection. Ta chọn File. Ta nhấn Export. Ta chọn 2D Graphics. Ta nhập tên lưu file. Ta chọn kiểu file AutoCAD. Ta chỉ cần bổ sung trục, kích thước, ghi chú nữa là sử dụng được rồi. Ta tiếp tục mặt đứng bên trái. Mặt đứng sau. Cho mặt bằng mái.
Video xin tạm dừng tại đây. Mọi người đăng ký kênh và nhấn like để ủng hộ kênh nhé.